đến với kênh Tina Channel. Hôm nay mình xin làm video nói về làm slime cùng mình nha. Hôm nay thì mình không biết làm slime gì cả, mình cũng chỉ thử làm một slime khá đơn giản thôi. Bắt đầu thôi nha. Đầu tiên mình sẽ chơi keo rồi nha. Mình sử dụng keo sữa. Keo này nó khó chảy quá các bạn ơi. Rồi, đợi một chút. Tiếp theo mình sẽ xịt kem gạo lâu rồi nha. Tiếp theo mình sẽ cho sữa tắm vào. Cuối cùng là nước. Khuấy đều. Cuối cùng là cho dung dịch làm đông vào. Để mình ngưng video tại đây nha. Đây bây giờ nó cũng khá giống slime rồi. Khi các bạn nhìn thấy có sợi sợi thì đừng để thêm vô miệng nữa. Để mình giờ cắt video để một xíu nha. Ở đây là thành quả. Nãy giờ mình trộn khá lâu, cũng khoảng 10 phút. Rất là dễ. Tiếng khá là to, không bóng lắm, cực kỳ dẻo. Video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Nếu các bạn thích hãy cho mình like, share và subscribe nha. Cảm ơn các bạn. Tạm biệt.